Hello, xin chào mọi người quay lại với vuadeal. Thì hôm nay mình sẽ làm một video so sánh giữa KLIPSCH Plus và dòng BOSE Home Speaker 500. Thì hiện nay á, cái dòng BOSE nó chưa có ra cái mẫu mới và cùng cái phân khúc tầm giá này để mình solo. Thì chẳng lẽ mình đem con này solo với BOSE Max thì nó cũng hơi kỳ, mà đem solo với lại BOSE 30 á, đời thì quá cũ rồi, anh em lại bảo thế này thế kia. Thì mình thấy cái dòng BOSE Home 500 là thấy khá là phù hợp nên mình sẽ làm solo thử. Thì solo ở đây chỉ mang tính chất là tham khảo để cho anh em thấy được giữa hai cái sản phẩm của BOSE đến từ Mỹ và KLIPSCH cũng đến từ Mỹ luôn. Thì hai cái sản phẩm cùng đến từ Mỹ nó có khác gì hay không, nó giống gì và khác gì. Ok, cùng test nhạc với mình nha.
thì anh em đã nghe được 3 bài mà bên mình đã solo thử. Thì anh em cũng thông cảm, trên video YouTube thì không thể nào mà mình làm những cái bài hát mà yêu thích được. Mình rất là thích test bài Phương Thảo hay Mỹ Tâm hay những cái bài hát nó nghe ok hơn, nhưng mà cơ bản là vì ở đây là YouTube nó sẽ có đánh bản quyền. Rồi thì bây giờ á, đánh giá sơ lược về giữa BOSE và KLIPSCH. Thì bỏ qua hết mọi thứ về giá tiền, về công nghệ, về củ loa ABC đi ha, chỉ nghe coi nó khác cái gì. Thì giữa thằng BOSE á, thì mình nghe cái cảm giác âm nó sẽ là bass nó đầy đặn nè, âm nó sẽ hài hòa, tại vì con này làm thanh 360, nhưng mà có cái gì đó nó sẽ đục đục, nó không có được gọi là trong trẻo như thằng KLIPSCH. Thì KLIPSCH thì được một cái là nghe nó cảm giác như là rock, thiên hướng về rock metal hơn, âm nó sắc hơn, mid rap thì nó ra rõ ràng hơn, ngọt ngào hơn. Còn BOSE thì nó sẽ thiên hướng tông ấm hơn, nó phù hợp những cái thể loại nhạc rock này, những thể loại nhạc mà ballad, pop, nghe trữ tình đó, ấm áp thì ok. Rồi còn về công nghệ thì sao? Công nghệ thì con này được cái là có Bluetooth, AirPlay 2 và có cả jack cắm AUX luôn. Còn KLIPSCH á, thì hiện nay nó chỉ có một jack cắm cơ bản. Thì trước giờ KLIPSCH rất là ok, tại vì con này mình có thể cắm qua được mâm than, nó sẽ có analog nè, phono và line, optical, UPC, và đặc biệt là con này vẫn có Bluetooth bình thường thôi. Nhưng mà hàng này á, thì trong app thì cũng tân chỉnh được đủ thứ hết. BOSE á, thì lại hơn một phần là cái màn hình. Thì cái màn hình này giúp cho chúng ta trực quan hơn, nhìn chúng ta biết được đang nghe được bài gì. Và có AirPlay 2 là một cái lợi thế mạnh đối với một cái chiếc loa high-tech, còn con này vẫn không có. Và về giá thì sao? BOSE Home 500 thì bây giờ hàng mới chắc cũng dao động khoảng tầm 7 triệu mấy. Trong khi đó con The Triplet là mới ra mắt và bán trong năm nay, thì giá bây giờ hiện tại đang giảm khá là sâu, 8990, hàng mới nha anh em, và hàng chính hãng luôn, bảo hành 12 tháng đó. Các bạn thấy sao về hai cái sản phẩm này? Hãy comment phía dưới cho mình biết nha. Mình chỉ đưa ra một số để cho các bạn thấy được lo nào, như thế nó lo nào thôi. Nói chung nếu là mình thì mình sẽ chọn con The Triplet, tại vì cơ bản về vỏ ngoài thiết kế đẹp, hài hòa, gỗ và âm thanh sắc sảo, bass dày dặn, phù hợp với nhu cầu của mình. Các bạn thấy được trên đây là con BOSE Home 500 nó bị móp nè và nó bị cấn rất là nhiều sau một thời gian chúng ta sử dụng, nếu mà chúng ta không bảo quản. Tất nhiên là có nghĩa là nói chung là con này vẫn có thể sẽ bị, nhưng mà mình nói nhỏ, cái mặt gỗ này anh em hư ra ngoài ở Việt Nam mình đưa cho một cái bác nào đó tiện gỗ làm lại decor xịn hơn, cái mặt gỗ này vẫn được, tại vì rất là dễ, đã là gỗ, anh em muốn custom sao cũng được. Rồi thì đó là đánh giá, mình chia sẻ với anh em là như vậy, không có con nào dở, không có con nào hay, phù hợp gu của mọi người. Ok, anh em thấy sao về The Triplet và BOSE 500 comment mình biết nha. Cảm ơn mọi người đã xem video. Rồi.